Khi mới 13 tuổi, anh Thành được cô ba nhận nuôi, nhưng lại bị sắp xếp sống trong một chuồng chó. Ngay bên cạnh là ngôi nhà sáng sủa, khang trang của gia đình cô ba. Một gói dưa muối và một bát cơm nguội là bữa trưa quý giá hiếm hoi của cậu. Sau khi sự việc bị phanh phui, gia đình cô ba của anh Thành giải thích rằng ngôi nhà của họ đã cho người khác thuê, cậu phải ngủ chung với con chó. Thực chất chỉ là một chuồng chó. Phan Bích Thành sinh ra ở thành phố Diên Thành. Khi mới 1 tuổi, cha cậu đột tử vì đau tim. Cũng trong năm đó, mẹ cậu nhanh chóng tái hôn, mất đi tình thương của cả cha lẫn mẹ. Bích Thành nương tựa vào ông bà nội. Dù không có cha mẹ bên cạnh, tình yêu thương của ông bà nội dành cho cậu chẳng hề thiếu thốn. Nhưng những ngày tháng hạnh phúc chẳng kéo dài bao lâu, tai họa lại ập đến với cậu. Ngày mồng 1 tháng 5 năm 2007, bà nội và cô ba đưa cậu đến nhà cô hai chơi. Trên đường về, một chiếc xe tải chạy quá tốc độ và chở quá tải lao tới, tai nạn cướp đi sinh mạng của người thân cậu. Chỉ có cô hai, vì đang đi vệ sinh, may mắn thoát nạn. Chiếc xe tải đâm trực diện. Bà nội đã mất ngay lúc đó. Lúc đó, cả thế giới của cậu như sụp đổ trong lòng. Bà nội cũng ra đi mãi mãi. Mẹ đã bỏ đi từ lâu, và giờ cậu cảm thấy mình chẳng còn gì. Cậu như mất đi chính mình. Gia đình cậu cũng không còn nữa. Nhờ bà nội liều mình bảo vệ, Bích Thành chỉ bị gãy một nửa cơ thể. Những vết sẹo trên người cậu sau tai nạn khiến người ta rùng mình. Tòa án phán quyết tài xế Triệu Thập Tứ chịu hoàn toàn trách nhiệm, phải bồi thường gia đình Phan 50.000 tệ. Nhưng dù có phán quyết, họ vẫn không thể đòi được tiền. Tài xế nhất quyết không trả. Cuối cùng, hắn còn biến mất không dấu vết. Bích Thành phải dựa vào tiền quyên góp từ dân làng để chi trả viện phí. Khi đoàn làm phim tài liệu của CCTV đến quay, tòa án cho biết họ muốn cưỡng chế thi hành án, nhưng không thể tìm ra tài xế năm đó. 1 năm sau vụ tai nạn, cơ thể Bích Thành gần như đã hồi phục. Nhưng đúng lúc này, ông nội cậu cũng đột ngột qua đời. Khi đó, Bích Thành vừa tròn 10 tuổi. Một đứa trẻ mới 10 năm trên đời đã phải chịu đựng những nỗi đau lớn nhất của cuộc sống. Không còn ai chăm sóc Bích Thành, trở thành một đứa trẻ lang thang. Cậu thường xuyên ăn bữa nay, lò bữa mai. Thỉnh thoảng, dân làng mang cho cậu một bát cơm. Nhưng khi đó đến cùng cực, bãi rác trở thành nguồn thức ăn chính của cậu. Trong mùa đông lạnh giá, cậu chỉ có thể mặc những bộ quần áo rách rưới. Cậu mặc một chiếc áo mỏng và quần mỏng, đi đôi dép lê rách nát, chiếc quần rách đến mức không còn ra hình dạng. Nhìn cậu khiến người ta không khỏi xót xa. Cảnh tượng ấy thật sự khiến lòng người đau đớn. Vào thời điểm đó, cô cả đón cậu về nhà mình. Gia đình cô cả cũng chẳng khá giả gì. Cả gia đình đông người chen chúc trong một ngôi nhà nhỏ. Họ sống nhờ vào thu nhập ít ỏi của chồng cô cả. Cuộc sống khó khăn nhưng đầy ấm áp. Nhưng những ngày tháng tốt đẹp ấy chẳng kéo dài. 1 năm sau, cô ba đến tìm. Cô ấy nói muốn nhận nuôi Bích Thành. Gia đình cô bà rất khá giả. Ở thời kỳ khó khăn ấy, họ sở hữu một ngôi nhà lớn sang trọng. Cô cả nghĩ rằng giao cậu cho cô ba, Bích Thành sẽ có cuộc sống tốt hơn. Nhưng điều cô cả không ngờ tới là lý do cô ba muốn nhận nuôi Bích Thành không phải vì tính thân, mà vì khoản trợ cấp nghèo khó 200 tệ mỗi tháng của cậu. Năm 2007, khi gia đình cậu gặp đại họa, dân làng đã giúp cậu xin được trợ cấp nghèo khó. Mỗi tháng, cậu nhận được 200 tệ. Nhưng ai ngờ, chính số tiền này lại bị cô ba tham lam chiếm đoạt. Ngay sau khi nhận được sổ trợ cấp, Bích Thành bị chuyển ra sống trong chuồng chó. Nơi đó không che được gió, chẳng chắn được mưa. Gió thổi qua, phát ra tiếng kêu xào xạc. Mưa rơi, nước tràn vào khắp nơi. Chỉ có một chú chó làm bạn. Trong hoàn cảnh khắc nghiệt ấy, Bích Thành vẫn kiên trì đi học. Từ những ngày hè oi ả đến mùa thu mát mẻ, rồi mùa đông lạnh buốt, Bích Thành cứ thế sống qua ngày. May mắn thì cậu được một gói dưa muối và một bát cơm nguội qua đêm. Nếu không có những thứ đó, chúng đáng lẽ phải thuộc về cậu. Ngay bên kia bức tường là ngôi nhà của cô ba, ấm áp dưới ánh nắng, đẹp đẽ không lời nào tả xiết. Trước sự chất vấn của phóng viên, cô ba nói rằng trong nhà không còn chỗ ngủ. Bích Thành vội vàng bênh vực cô ba, nói rằng khi được hỏi, cậu bảo nhà cô ba không còn chỗ ngủ. Hơn nữa, được ngủ ở đó, cậu đã cảm thấy rất mãn nguyện. Khi phóng viên hỏi cậu nói, thậm chí còn đùa rằng, ngủ ở đó thì mát mẻ hơn. Ban đêm còn có gió thổi qua. Ấn tượng đầu tiên của phóng viên là cậu bé rất hiểu chuyện và giàu tình cảm. Dù cuộc sống khó khăn đến vậy, cậu vẫn giữ một trái tim lương thiện, luôn tích cực đối mặt với cuộc sống không mấy tốt đẹp. Sau đó, một tổ chức từ thiện nghe nói về một đứa trẻ đáng thương ở đây. Bố mất, mẹ bỏ đi, rồi lại gặp tai nạn giao thông. May mắn là giờ cậu được cô ba giàu có nhận nuôi. Họ mang theo vật phẩm đến thăm Bích Thành, muốn xem cuộc sống của cậu giờ ra sao. Nếu không tốt, họ sẽ quyên góp thêm tiền để giúp. Nhưng khi đến nơi, họ sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Họ vốn mang theo tiền. Các tình nguyện viên định rằng nếu Bích Thành đang sống với ai, họ sẽ đưa số tiền đó cho người đó. Nhưng khi đến nơi,
Họ ngỡ ngàng, nếu đưa tiền ra, liệu có chắc chắn được dùng cho cậu bé không? Điều đó chẳng ai dám chắc. Sau đó, các tình nguyện viên quyết định tìm mẹ của Bích Thành, người đã bỏ cậu gần 10 năm, xem liệu bà có đồng ý, nhìn tình máu mù mà nhận nuôi cậu bé đáng thương này không. Nghe tin đi tìm mẹ, Bích Thành tỏ ra rất vui mừng. Cậu còn chăm chút bản thân thật sạch sẽ, nhưng thực tế lại như một cú đấm vào mặt họ. Vừa bước vào cửa, họ bị ông bà ngoại của cậu đuổi đi. Sau một vài chuyện không vui, Bích Thành nói cậu không muốn làm khó ai, rồi cậu rời đi. Cậu trở về ngôi nhà cũ của gia đình mình, một nơi đã đổ nát, cỏ dại mọc tùm, mái nhà đã sập một phần, trở thành một ngôi nhà nguy hiểm, không thể ở được. Ngày xưa, cậu từng sống ở đây cùng với ông bà nội. Nhìn lại cuộc đời ngắn ngủi nhưng đầy tai ương, khoảng thời gian hạnh phúc nhất là những ngày tháng ở đây. Các tình nguyện viên tìm đến Ủy ban nhân dân ở quê cũ của Bích Thành. Họ cũng sốc trước tình cảnh này. Họ từng nghĩ rằng Bích Thành, sau khi được cô ba giàu có nhận nuôi, chắc chắn sẽ có cuộc sống tốt đẹp, nhưng không ngờ lại tệ hơn cả trước kia. Sau đó, họ gọi tất cả họ hàng của Bích Thành đến họp. Nhưng trong buổi họp này, các thành viên trong gia đình đều nói nhà mình cũng đang rất khó khăn. Họ đề nghị nên thuyết phục cô ba đối xử tốt hơn với cậu. Cuối cùng, buổi họp nhận nuôi trở thành buổi than vãn. Bích Thành hiểu chuyện luôn giữ nụ cười trên môi. Nhưng khi rời khỏi phòng, lần đầu tiên mọi người thấy cậu bé kiên cường này bật khóc. Sau đó, các nhà hảo tâm quyết định đưa cậu đến gặp cô cả. Cô cả cũng có những nỗi niềm khó nói. Cô không phải không muốn nhận nuôi Bích Thành, nhưng cô đã bị những người thân khác làm tổn thương. Khi nhận nuôi Bích Thành trước đây, các họ hàng khác chỉ trích rằng cô cả chắc chắn tham khoản trợ cấp của cậu, nên mới làm bộ nhận nuôi cậu bé. Nhưng thực tế, khi nhận nuôi Bích Thành, cô cả không động đến một đồng trợ cấp nào, tổng cộng hơn 2.000 tệ. Cho đến khi cậu được cô ba nhận nuôi, số tiền đó vẫn còn nguyên trong tài khoản của cậu. Chính vì vấn đề trợ cấp này mà xảy ra một chút hiểu lầm. Cô cả nghĩ mình không cần phải chịu đựng chuyện này. Vốn dĩ là làm việc tốt, nhưng lại bị những người thân khác khiến cô chán nản. Cuối cùng, cô quyết định không nhận nuôi cậu nữa. Đó là lý do chính mà chúng tôi được biết. Dù vậy, đó chỉ là lời nói trong lúc tức giận. Sau khi mắng chửi những người thân khác, cô cả đón Bích Thành về nhà. Cô còn làm thủ tục nhận nuôi chính thức. Vật phẩm từ các nhà hảo tâm và số tiền quyên góp được liên tục được gửi đến nhà cô cả. Nụ cười rạng rỡ trở lại trên gương mặt Bích Thành. Cậu bé cuối cùng cũng có một mái ấm thực sự. Bích Thành không chỉ yêu thích đọc sách và thông thạo cách đối nhân xử thế, chắc chắn tương lai của cậu sẽ không hề tệ. Dù điều kiện có khó khăn hơn một chút, nhưng chúng tôi sẽ cố gắng chăm lo cho nó. Nó đã kiên trì suốt 12 năm dài. 12 năm với một thằng bé. Thời gian ấy của thật không ngắn. Nó đã vượt qua tất cả. Chắc chắn nó đã chờ đợi rất lâu. 12 năm, nó không hề bỏ cuộc. Tôi mong nó hãy tiếp tục cố gắng và phấn đấu. Mỗi bước đi là một cơ hội mới. Câu chuyện Bích Thành trở về với cô cả thực sự là một câu chuyện đầy kịch tính. Người thực lòng muốn chăm sóc cậu đã nhận được sự hỗ trợ tài chính. Chúng tôi rất trân trọng sự thận trọng của các cán bộ cộng đồng. Họ không tiết lộ trước về việc có khoản quyên góp, để xem ai mới là người thực sự muốn nhận nuôi cậu bé. Từ đó không biến số tiền đó thành một bài kiểm tra về tính thân, và người thắng trong cuộc đấu giá sẽ có được phần thưởng lớn. Và thế là, hành trình đầy sóng gió của cậu bé Phan Bích Thành đã có một cái kết khiến chúng ta có thể thở phào nhẹ nhõm. Đây là một câu chuyện không chỉ khiến ta lặng đi vì xót xa, mà còn sưởi ấm tâm hồn ta bằng thử ánh sáng lấp lánh của tình người. Điều đáng kinh ngạc nhất có lẽ không phải là những bi kịch mà Bích Thành đã trải qua, mà chính là cách cậu bé đối diện với chúng. Giữa tận cùng của khổ đau và sự ghẻ lạnh, cậu vẫn giữ được một trái tim lương thiện, một nụ cười hồn nhiên và một sự thấu hiểu đến phi thường. Nụ cười của Bích Thành không phải là sự ngô nghê không biết gì, mà là sự kiên cường của một tâm hồn đã sớm học được cách tha thứ và trân trọng những điều nhỏ bé nhất. Câu chuyện này giống như một bài kiểm tra sắc nét về lòng người. Nó phơi bày trước mắt chúng ta hai thái cực của bản chất con người. Một bên là lòng tham và sự nhẫn tâm đến đáng sợ của người cô ba. Một bên là tình thương vô điều kiện và sự hy sinh thầm lặng của gia đình người cô cả. Nó nhắc nhở chúng ta rằng gia đình không phải lúc nào cũng được định nghĩa bởi máu mủ, mà được xây đắp từ tình yêu thương, trách nhiệm và sự hiện diện đúng lúc. Và đôi khi, lòng tốt chân thành nhất lại đến từ những người không hề khá giả về vật chất. Tại kênh Lạc Lạc mình luôn cố gắng qua những video không chỉ đơn thuần là để giải trí mà còn để truyền tải những bài học sâu sắc về cuộc sống và con người. Chúng là những tấm gương để chúng ta soi chiếu lại chính mình, để học cách yêu thương, trân trọng và sống tốt hơn mỗi ngày. Nếu câu chuyện hôm nay đã chạm đến trái tim bạn, hãy cho mình xin một like và một đăng ký kênh. Quan trọng đừng quên để lại những cảm nghĩ của mình ở phần bình luận nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.